Kính chào quý nhà đầu tư. Chào mừng quý nhà đầu tư đã đến với chương trình Max Select. Trong số phát sóng kỳ này, chúng tôi mang đến cho quý nhà đầu tư về cập nhật tình hình hoạt động cũng như là câu chuyện đầu tư của ngân hàng cổ phần quốc tế là VIB. Trọng tâm phân tích của kỳ này sẽ xoay quanh chất lượng tài sản, xu hướng tăng trưởng tín dụng của ngân hàng, hiệu quả vận hành cũng như là về bàn một chút về mặt định giá của cổ phiếu trong bối cảnh hiện tại. Trước hết thì về mặt tăng trưởng tín dụng thì so về tăng trưởng tín dụng của VIB thì hiện VIB duy trì mức tăng trưởng tín dụng cao hơn mặt bằng chung của ngành. Tuy có phần chững lại trong năm 2022 và 2023, tuy nhiên thì nếu mà so về tốc độ tăng trưởng kép của ngân hàng trong giai đoạn từ 2019 đến 2024 thì ngân hàng duy trì mức tăng trưởng đâu đó khoảng gần 20%, chỉ thấp hơn một chút so với những ngân hàng tư nhân hàng đầu như là VPBank, Techcombank hay là MBBank. Còn trong cùng phân khúc của những ngân hàng tầm trung thì VIB hiện chỉ đứng sau HDBank. Đi sâu hơn vào danh mục tài sản sinh lãi của VIB thì chúng ta có thể thấy là những cái tài sản có mức sinh lãi cao và ổn định như là cho vay và đầu tư trái phiếu doanh nghiệp hiện đã giảm tỷ trọng sau giai đoạn ngân hàng tập trung tái cơ cấu danh mục tín dụng của họ. Những loại tài sản này chỉ còn chiếm đâu đó khoảng 75% tổng danh mục, và kỳ vọng sắp tới thì sau giai đoạn tái cơ cấu thì cái tỷ trọng này sẽ tăng dần trở lại trong 2025 và 2026. Với mảng trọng tâm là cho vay, cơ cấu danh mục cho vay thì chúng ta có thể thấy là sau giai đoạn tăng trưởng mạnh của mảng ngân hàng bán lẻ thì hiện tỷ trọng của mảng ngân hàng bán lẻ của ngân hàng đã giảm xuống đâu đó còn khoảng dưới 75% cuối quý 1 năm 2025. Và chúng tôi kỳ vọng là cái mảng này sẽ tiếp tục giảm trong các năm tiếp theo do những cái áp lực về cạnh tranh từ phía những cái ngân hàng lớn. Và sau cái giai đoạn mà 2023, 2024 thì cái mức cung tín dụng có phần là nhỉnh hơn so với mức cầu. Vì vậy thì VIB cũng đang tập trung vào những cái mảng mà sẽ có ít cạnh tranh hơn là mảng ngân hàng doanh nghiệp. Một vài mảng chính của họ trước đây ghi nhận tăng trưởng cao như là cho vay mua xe hoặc là cho vay mua nhà, tái tài trợ thì cũng đang gặp nhiều khó khăn và sự cạnh tranh từ những ngân hàng trong cùng phân khúc. Chung thì kỳ vọng lợi suất của danh mục mới sau khi tái cơ cấu của họ là từ đóng góp nhiều hơn của mảng cho vay doanh nghiệp thì sẽ không được thuận lợi giống như giai đoạn trước là từ 2020 đến 2022. Tuy nhiên thì nó sẽ có tính ổn định tốt hơn. Và còn trong cái mảng cho vay khách hàng cá nhân thì cái sự phụ thuộc vào những thị trường như là cho vay ô tô hoặc là cho vay mua nhà hoặc là cho vay mua nhà tái tài trợ, có nghĩa là đảo nợ từ những ngân hàng khác, thì sẽ chỉ là tăng trưởng ở mức trung bình. Trong khi đó thì cho vay với mục đích là kinh doanh hay là cho vay với mục đích tiêu dùng thì sẽ tăng trưởng có phần nhỉnh hơn. Chúng ta cũng có thể thấy là VIB hiện là đã chuyển hướng sang cho vay theo dạng là tài trợ toàn trình, có nghĩa là họ sẽ cho vay từ khâu phát triển bất động sản, từ những cái bước sơ khai đến khi mà được bàn giao cho các khách hàng mua nhà để ở. Sang vấn đề về mặt chất lượng tài sản thì chúng ta có thể thấy là chất lượng tài sản của ngân hàng VIB có phần suy giảm trong quý 1 cũng như là suy giảm trong những năm gần đây, tương đồng với xu hướng chung của ngành cũng như là cái diễn biến theo quý với áp lực từ cái môi trường vĩ mô có phần bất ổn. Tuy vậy thì ở mặt tích cực cho triển vọng chất lượng tài sản của ngân hàng, chúng ta có thể thấy là hiện sắp tới thì việc luật hóa nghị quyết 42 sẽ phần nào hỗ trợ cho cái triển vọng chất lượng tài sản của ngân hàng VIB. Ngoài ra thì triển vọng cải thiện cũng đến từ cái việc mà họ tái cơ cấu danh mục tín dụng, chuyển sang cái phân khúc khách hàng có cái rủi ro nợ xấu thấp hơn là nhóm khách hàng doanh nghiệp. Nhìn chung thì so với các ngân hàng lớn thì VIB có chất lượng tài sản không bằng. Tuy nhiên thì với cái việc mà họ chỉ cho vay tỷ lệ cho vay trên tài sản đảm bảo chỉ đâu đó quanh 50 đến 60% thì cái rủi ro tín dụng đối với ngân hàng là không quá lớn. Còn đối với nợ tiềm ẩn hay là rủi ro về nợ tái cơ cấu thì theo chúng tôi đánh giá thì cái rủi ro này đối với ngân hàng VIB thì không quá lớn. Hiện thì đâu đó chỉ còn dưới 0,2%. Còn về nhìn chung thì VIB cũng không đầu tư quá nhiều vào trái phiếu doanh nghiệp nên không có rủi ro này.
VIB cũng cho thấy sự linh hoạt khi mà họ chuyển đổi cơ cấu thời hạn huy động. Khi mà tín dụng của họ sắp tới thì kỳ vọng là cho vay những kỳ hạn ngắn hơn, thì họ cũng đã chuyển đổi sang những cái nguồn vay cũng như là cơ cấu lại thời hạn cho huy động ngắn hơn để nhằm giảm áp lực về mặt chi phí huy động. Ngân hàng cũng đẩy mạnh tiếp cận những cái tầng lớp, những phân khúc khách hàng trẻ thông qua tài trợ những chương trình truyền hình có độ phủ sóng cao như là Anh Trai Say Hi. Thì gần đây họ cũng đã giới thiệu một cái tài khoản sinh lời nhằm đẩy mạnh cái huy động tiền gửi không kỳ hạn, là chương trình tài khoản siêu lợi suất. Dù chỉ mới phát hành đâu đó tầm đầu quý 1 là khoảng tháng 1 và tháng 2, tuy nhiên thì cái tỷ lệ CASA là tỷ lệ tiền gửi không kỳ hạn của VIB đã được đẩy từ 15% lên 17%. Qua đó thì giúp cái tỷ trọng huy động từ những nguồn mà phải trả lãi có chi phí thấp đã đẩy từ 19% lên 21% cuối quý 1. Ngoài ra thì VIB cũng là một trong những ngân hàng mà có lợi thế về huy động lãi suất thấp từ kênh huy động vốn quốc tế, nhờ hoàn thành những cái tiêu chuẩn an toàn giống như là Basel 2 và Basel 3 thì họ đang kỳ vọng là sẽ áp dụng vào quý 3 hoặc là quý 4 năm 2025. Về mặt thanh khoản thì chúng ta có thể thấy là cái tỷ lệ thanh khoản hiện tại của VIB rất là ổn định và cho phép là ngân hàng có nhiều dư địa trong tăng trưởng tín dụng. Trước hết thì về mặt về cái chỉ số thanh khoản LDR là chỉ số thanh khoản về cho vay trên tiền gửi thì hiện họ duy trì quanh mức khoảng là 75%, là cái mức thấp hơn nhiều so với mức trần là 85%, cho thấy là họ có dư địa so với những ngân hàng lớn. Thì ngân hàng lớn thì hiện tại là cái tỷ lệ này duy trì đâu đó quanh khoảng 82 đến 83%, tiệm cận ngưỡng trần. Tỷ lệ huy động ngắn hạn cho vay chung và dài hạn thì cũng cho thấy là ngân hàng VIB không quá lạm dụng cái tỷ lệ này để nhằm gia tăng lợi nhuận của ngân hàng, và họ duy trì quanh ngưỡng là khoảng dưới 25%, là tương đối là an toàn. Còn về tỷ lệ an toàn vốn là K thì tỷ lệ này của họ cũng được điều hành một cách rất là linh hoạt, khi mà họ đã giảm trên mức 13% xuống còn đâu đó gần 12% trong cái giai đoạn mà khó khăn và không có triển vọng tăng trưởng và tín dụng. Sau các đợt chi cổ tức bằng tiền mặt thì tỷ lệ này đã xuống đâu đó còn khoảng 11,8%, là mức ổn định và cũng vẫn phù hợp cho tăng trưởng, nhưng mà cũng vừa cân đối lại lợi ích của cổ đông cũng như là vừa cải thiện cái hiệu suất hoạt động của ngân hàng. Nhìn chung thì về vấn đề thanh khoản thì VIB được đánh giá là điều hành một cách phù hợp và linh hoạt, cũng như là đảm bảo được tỷ suất sinh lời ổn định. Đánh giá về phần hiệu quả hoạt động thì trước hết thì chúng ta đi vào cái tỷ lệ là biên lãi thuần. Thì cái tỷ lệ biên lãi thuần của ngân hàng VIB sau cái giai đoạn mà đẩy mạnh bán lẻ cũng như là khai thác những cái thị trường ngách như là cho vay ô tô hoặc là cho vay mua nhà tái tài trợ, thì tỷ lệ này đã giảm xuống còn đâu đó còn khoảng dưới 4%, là một mức thấp. Tuy nhiên thì đây là một tác động của nhiều nguyên nhân, đến từ giống như là chất lượng tài sản có phần không ổn định, cũng như là gặp áp lực cạnh tranh từ những ngân hàng khác. Còn về triển vọng NIM của ngân hàng thì sẽ được kỳ vọng cải thiện dựa trên các yếu tố như là sau giai đoạn tái cấu trúc danh mục tín dụng, cũng như là họ gia tăng các biện pháp huy động có chi phí thấp hơn. Về mặt chi phí của hoạt động của ngân hàng thì cái tỷ lệ CAR là tỷ lệ chi phí trên doanh thu của ngân hàng có phần tăng trong năm 2024 do lệch pha giữa chi phí hoạt động là tăng khoảng 9,1%, trong khi là cái nguồn thu chính của họ từ thu nhập lãi thuần và thu nhập thuần từ các hoạt động dịch vụ lại giảm lần lượt là khoảng 9,4% và gần 20%. Phản ánh cái xu hướng chung của ngành khi mà có những thay đổi về mặt pháp luật vận hành. Trong năm 2025 thì cái chi phí vận hành của họ vẫn kỳ vọng là sẽ tăng, bởi vì khi nhu cầu mà gia tăng đầu tư hạ tầng số cho những cái hoạt động của họ tiếp tục gia tăng. Tuy nhiên thì ở mặt tích cực hơn thì cái thu nhập từ lãi thuần sẽ được kỳ vọng cải thiện nhiều hơn khi mà NIM hồi phục cũng như là tăng trưởng tín dụng ổn định. Còn về chi phí tín dụng thì chúng ta có thể thấy là mặc dù là cái việc mà họ đẩy mạnh tín dụng vào những cái phân khúc ngách có phần là hơi mạo hiểm,
Tuy nhiên thì nếu mà so với những ngân hàng trong cùng phân khúc thì cái chi phí tín dụng của ngân hàng lại không quá cao so với mặt bằng chung. Kỳ vọng sắp tới thì cái lợi nhuận từ những cái nợ xấu đã đưa ra ngoài bán thì cũng sẽ hỗ trợ được phần nào cho cái nguồn thu của ngân hàng. Việc duy trì cái mức mà bao phủ nợ xấu là LLR quanh mức khoảng 50 đến 60% được đánh giá là không quá đáng ngại, khi mà cái khả năng hồi phục của những cái khoản nợ xấu được ước tính đâu đó khoảng 60% tính trong 10 năm trở lại đây. Ngoài ra thì cái việc luật hóa nghị quyết 42 cũng được kỳ vọng sẽ giúp ngân hàng có khả năng thu hồi tốt hơn trong thời gian sắp tới. Trong năm 2024 thì cái thu nhập từ cái nguồn này đóng góp đâu đó khoảng 60% nguồn thu ngoài lãi của ngân hàng và tăng khoảng 80%, là đạt gần 1.200 tỷ. Ngân hàng kỳ vọng là trong năm 2025 và 2026 thì cái khoản thu này sẽ đóng góp đâu đó khoảng từ 3.000 đến 5.000 tỷ. Còn sau về mặt lợi nhuận chung thì sau 2 năm có lợi nhuận của ngân hàng có phần trầm lắng thì VIB được kỳ vọng sẽ ghi nhận mức tăng trưởng lợi nhuận trên hai con số trở lại, là đâu đó là khoảng 17% so với cùng kỳ. Là ở mặt chưa được tích cực thì chúng ta có thể thấy là những cái nguồn thu ngoài lãi chính là nguồn thu từ các hoạt động dịch vụ như là bán chéo bảo hiểm cũng được kỳ vọng là sẽ đi ngang chứ không tăng trưởng. Ngoài ra thì cái ảnh hưởng từ cái việc mà thống kê dư nợ từ các hoạt động cung cấp LC cũng sẽ không quá khả quan trong năm 2025. Bước sang phần định giá thì chúng ta có thể thấy là cái mặt định giá của ngân hàng VIB bị ảnh hưởng bởi rất là nhiều yếu tố. Sau giai đoạn là 2022 thì sau cái cơn sóng VIB sau khi mà niêm yết lần đầu trên HOSE thì định giá của ngân hàng đã tụt sâu. Ngoài ra thì còn có tác động của cái giai đoạn mà thắt chặt tiền tệ, cũng như là cái danh mục khách hàng cá nhân của họ bị ảnh hưởng nặng nề từ cái việc mà vĩ mô bất ổn. Định giá đã có phần giảm sâu. Ngoài ra thì cái định giá của họ cũng bị áp lực bởi cái việc mà thoái vốn từ đối tác chiến lược là ngân hàng Commonwealth của Úc. Nhìn chung thì những cái ngân hàng mà có mức định giá cao giống như là VIB hoặc là Vietcombank hoặc là BID thì sau cái giai đoạn mà thắt chặt tiền tệ thì cái mức định giá của họ sẽ bị đưa về cái ngưỡng rất là thấp và khó hồi phục hơn những cái ngân hàng mà có mức định giá hợp lý. Xu hướng chung thì chúng tôi nhận định là sau một cái thời gian tạm ngưng khuyến nghị khi mà triển vọng lợi nhuận của ngân hàng không có quá nhiều đột phá, thì hiện chúng tôi đưa ra giá mục tiêu cho ngân hàng ở mức là khoảng 22.400 đồng trên một cổ phiếu, dựa trên hai phương pháp là BB mục tiêu là thị giá trên giá trị sổ sách. Trên cơ sở là lợi nhuận hồi phục sẽ hỗ trợ cho các chỉ số về hiệu quả hoạt động như ROE, ROA. Qua đó thì sẽ hỗ trợ cho cái mặt định giá của ngân hàng. Ngoài ra thì hiện chúng ta có thể thấy là ngân hàng Commonwealth đã gần như là thoái vốn hoàn toàn khỏi VIB, thì mở ra cơ hội tìm kiếm đối tác mới cho ngân hàng. Thì qua đó sẽ có kỳ vọng là được đánh giá lại khi mà VIB có thể tìm được đối tác chiến lược mới. Nhìn chung lại những cái điểm nhấn đầu tư chính của ngân hàng VIB, cái thứ nhất là hoàn tất tái định vị, thì ngân hàng VIB sẽ định vị sang một phân khúc mà tăng trưởng tín dụng có vẻ ôn hòa hơn, cũng như là có tính ổn định tốt hơn trong chung và dài hạn. Cái thứ hai là dư địa tăng trưởng của ngân hàng được đánh giá rất là cao khi mà họ duy trì những cái tỷ lệ thanh khoản cũng như là tỷ lệ an toàn vốn ở mức là ổn định, cũng như là có nhiều tiềm năng cho tăng trưởng. Cái thứ ba là ngân hàng VIB được đánh giá là một trong những ngân hàng trẻ và rất là năng động, và họ luôn tìm tòi đổi mới sáng tạo trong những cái sản phẩm mà họ đưa ra, cả về mặt cho vay cũng như là về mặt huy động. Cái thứ tư là kỳ vọng lợi nhuận hồi phục của ngân hàng trong năm 2025 sẽ đâu đó là khoảng 17%, trong khi năm 2026 sẽ là năm tăng trưởng nhiều hơn khi mà họ không còn áp lực trích lập dự phòng, cũng như là cái mức niêm ổn định và tăng trưởng tín dụng cao trong năm 2024 và 2025 cũng như là 2026. Còn về phần định giá thì hiện ngân hàng VIB cũng được định giá là không quá cao, không quá lệch pha so với những ngân hàng khác. Thì hiện họ chỉ được định giá đâu đó khoảng 1.2 đến 1.3 lần giá trị sổ sách, là cái mức mà chúng tôi cho là hợp lý so với những ngân hàng mà có tiềm năng tăng trưởng giống như là VIB. Đến đây thì thời lượng của chương trình Max Select đã hết. Quý nhà đầu tư vui lòng bấm đăng ký cũng như là mở chuông để không bỏ lỡ bất kỳ số phát sóng nào từ chúng tôi.
Xin chào và hẹn gặp lại.